Xin chào các bạn. Hôm nay mình giới thiệu các bạn kiểu làm heo quay chiên da. Nghe cái giọng quảng của mình nói chuyên gia, bạn có thể hiểu lầm là chuyên gia, nhưng không. Đó là mình làm heo quay đem da chiên đi, tức là chuyên gia. Cách ướp thì cũng chẳng có cái gì khác. Mình sẽ xài là 770g thịt heo, 1 muỗng cà phê muối. Muối đây mình xài muối biển, 1 muỗng canh giấm, rồi mình rửa cái thịt heo đó bằng muối với giấm, mình xả nước lại rồi mình lau khô cạo da đi cho nó sạch sẽ. Bây giờ bạn dòm lên màn hình á thì bạn thấy 2 miếng, là bởi vì cái thịt này ấy, chỗ dày chỗ mỏng cho nên rất là khó nướng. Mình cắt ra làm 2 rồi để mình ướp. Thành phần nguyên liệu mình ướp á thì cũng giống như cái công thức trước của mình á, là gồm có ngũ vị hương, muối, mỗi thứ là 1/4 muỗng cà phê. Muối mình xài ít là bởi vì lát mình sẽ làm lên da, muối thì nó cũng thấm xuống nữa, mình sợ, rất là sợ mặn, thành ra mình cho 1/4 muỗng thôi. 1/4 muỗng ớt màu, cái này bạn có thể không cho cũng được. 1/4 bột tỏi. Hôm nay thì mình xài 2 muỗng cà phê rượu trắng. Rượu trắng này để lên nó dậy cái mùi, với lại mình thoa vô cho nó dễ hơn á. Mình cứ thêm từ từ, miễn sao mà mình quẹt cho nó đủ cái phần thịt thôi. Thiếu thì mình làm thêm, không có bắt buộc là mình phải làm dư nhiều quá đâu, đổ ủng. Mình lật cái bề thịt á, mình khứa nó ra cách nhau là cỡ 3cm, để khi mà thịt mà nướng xong rồi á, thì cái đường khứa đó mình chặt đứt luôn, để mình cắt ra miếng thịt vừa miếng ăn của mình. Bây giờ thì mình thoa vô, tay chân rửa sạch rồi thì mình thoa đều vô kẽ nó. Bị thiếu lát mình, tại vì mình làm lỡ rồi đó, mình phải quay luôn rồi lát mình làm thêm đó, để mình thoa cho nó đầy đủ. Xong rồi thì mình lật nó trở lại, mình cạo lại thử có nó có dính cái gì không, thì mình lau đi, rồi mình chậm cho khô cái da. Bây giờ thì mình sẽ làm ướp để cho da khô. Thì để da khô mình sẽ xài muối, mà muối này mình xài ít thôi, cái nửa muỗng cà phê muối. Mình cho vô tí xíu giấm để mình ướt mình thoa cho đều hết lên cái phần da đó. Thực ra không có giấm cũng được, mà giấm thì nó làm mềm da, nó mau, muối nó mau và hấp thụ vô thôi. Xong xuôi mình chà hết đều lên da rồi thì mình để đó mình cỡ là 20 phút, để mà muối này nó giúp nó kéo nước ra khỏi cái da. Chắc lại chà luôn cả bàn tay thì nó lại hơn mình làm ở mấy ngón. Các bạn thấy không, để ra 20 phút là nước nó chảy ra. Cái đây là ở phía trên mặt, bạn thấy cho nó chảy xuống ở phía dưới luôn á. Chậm chứ không lau thì nó ra bột giấy á. Mình chậm vậy á, cho nó khô hết là được. Xong rồi á thì lần này mình sẽ bỏ cũng nửa muỗng cà phê muối, mình cũng chà lên cái da cho nó đều. Lần này thì mình không có xài giấm, bạn muốn xài giấm thì cũng được, nhưng mà mình thì thôi, mình thấy lần này là đủ rồi, không có xài giấm nữa. Lần này cũng không lấy tay chà mà lấy cái muỗng quẹt nữa, làm sao cho nó đều hết á. Bạn thấy mình làm đều như vậy á, cũng giống nhau hai cái da, nhưng mà không biết sao khi mà mình làm chiên lên á thì nó khác nhau. Mình cũng để nghỉ 20 phút lần thứ hai nha. Sau khi mình thoa muối vô rồi mình để 20 phút lần thứ hai thì nước cũng ra nữa, và mình cũng chậm cho đến khi nào mà nó khô rang thôi. Sau khi mà làm da khô rồi á, mình sẽ đâm lỗ nó. Bạn có thể là đâm lỗ bằng cái đồ nghề mình mua,
hoặc là bạn có thể lấy dao hoặc lấy cái tăm nhọn hay là cái bất cứ cái gì á, mình đâm đó. Dùng cái đồ mà họ bán á, thì mình chăm nó dễ hơn, nó không có sợ đâm sâu xuống được, tại vì nó ở cái mức nó nào đó thôi. Mình đâm đều hết trên cái phần da. Một miếng thịt dày, một miếng thịt mỏng. Xong rồi mình bỏ lên cái vỉ, mình đem vô air fry, mình làm chín thịt với lại sấy cho cái da nó khô đi. Mình sấy ở nhiệt độ là 250 độ F, tức là 120 độ C, là 50 phút. Rồi bạn có thể là đem ra dầu mình chiên liền, hoặc là mình để tủ lạnh, hoặc là mình để mai mốt chiều hay là cái gì đó mình chiên sau cũng được, nhưng mà để sẵn dầu thì mình đem mình vô mình chiên luôn. Dầu này là cái dầu dư mình làm, dầu dư còn lại á. Chiên nó ngoài vườn cho nên cái chảo nó mình chảo cũ. Cái miếng thịt này á, là miếng thịt mỏng, nó bị cong lên, thành ra mình phải đè nó xuống. Khi mình chiên mình lấy đũa mình đè nó xuống. Và mà lần đầu tiên mình làm theo cái kiểu này mình cũng không biết, mà cho dù lần thứ gì mình làm đi nữa thì mình cũng không có xác định được là bao giờ nó giòn á, cho nên mình cứ mở lên mình dở lên mình dòm, dở lên mình dòm từ từ, mình sợ nó cháy. Bạn nhìn xuyên qua một bên bạn thấy cái da nó bung lên không, cái da nó giòn lên đó. Mình bỏ vô cái là nó giòn liền à, nhưng mà mình phải đè những cái chỗ mà nó cong cong lên, nó không có thấm dầu, nó chưa vàng thôi. Thịt này tức là khi mình để 50 phút mình nấu mà miếng thịt mỏng vậy nó chín rồi. Mình chiên mình không có cần đổ dầu, mà đến lúc cái miếng thịt mình chỉ đổ dầu thế nào tùy theo miếng thịt lớn nhỏ, tùy theo cái chảo rộng hay hẹp thì mình đổ dầu, miễn sao mà nó lúc qua khỏi cái phần da nó lên phần mỡ thì chút được rồi. Chỉ có vậy là xong. Hai miếng thịt bạn thấy là một bên miếng dày bên tay mặt, miếng mỏng bên tay trái. Cái miếng bên tay trái mỏng, cái nó phình lên kiểu khác. Bây giờ mình đem ra mình sắc luôn. Đó, cái phần mà mình chẻ đó sẵn mình đè nó xuống vừa miếng ăn luôn. Làm kiểu này mình sấy 50 phút thì miếng thịt nó chín vô trong luôn, nhưng mà đây là tại vì cái miếng thịt này nó mỏng. Chỉ có vậy thôi. Mình thấy thay vì nếu trường hợp mà các bạn không có cái air fryer, nếu air fryer thì mình chỉ cần sau khi da khô thì mình sẽ nướng tiếp nó ở nhiệt độ cao, tức là nếu mà air fry thì 400 độ F. Nếu có lò oven thường á thì có nhiệt độ có thể hơn 400 độ F thì mình nướng nó giòn lên luôn cái da. Còn trong trường hợp mà mình không có những cái lò nướng hay là gì á, thì mình làm sao mà da khô thịt chín rồi á thì mình đây mình chiên cái da đi thì bạn cũng có miếng thịt heo quay. Cái này nó không có hút dầu nhiều nha, ngó bận ta dồn đó, cái miếng da nó khô như vậy đó, vô lên chiên giống như giòn lại như bánh tráng thôi. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm heo quay theo một cái cách khác nữa. Nó cũng hơi rườm rà hơn cái cách mình bỏ thẳng vô trong cái air fry mình nướng tút luôn. Nhưng mà cái kiểu này sẵn dầu dư rồi không biết làm gì thì bạn có thể thử một lần cho biết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.